Gà rất là ngon luôn nha, chín từ bên trong nè, các bạn thấy không? Nhìn cái đùi gà nè, hấp dẫn chưa? Có ai chảy nước miếng không? Chấm vô muối ớt nè. Trời ơi, tôi nuốt nước miếng rồi. Mời các bạn nha. Hết sảy, ngon quá. Gà dai, thấm gia vị, thơm mùi sả, mặn mặn của muối, chấm vô cái muối ớt này nữa, cay cay nữa, thơm mùi lá chanh nữa. Trời ơi, giật cái nách luôn. Thôi mình quay tới đây thôi. Giờ các bạn mà các bạn cảm thấy thích đó, nó ngon thì các bạn hãy vào bếp đi và các bạn thực hiện món này đi, các bạn sẽ biết nó ngon tới mức nào. Rồi để thực hiện món gà hấp muối này thì chúng ta sẽ chuẩn bị ở đây là một con gà nặng khoảng 1 kg nha các bạn. Thì đây là gà là mình mua lúc nó còn sống luôn nè, rồi mình kêu người ta là mần cho mình luôn. Đây, con gà rất là ngon ha. Đây là 1 kg nè. Và các bạn nhớ là con gà là mình mần á, mình sẽ làm sạch lông và cái phần bụng này nè mình sẽ không xẻ ra nha. Mình phải để nguyên như vậy rồi mình moi cái phần ruột ra thôi. Đó. Đây là mề nè, bộ lòng của nó nè, 2 chân gà nè. Thì nếu như mà nhà các bạn mà đông người hơn thì các bạn sẽ lựa cái con gà mà nó nhiều ký hơn nha. Ở đây nhà mình ít người cho nên là mình chỉ làm con gà khoảng 1 kg thôi. Nó cũng nhỏ ha. Đây. Gà mà các bạn lựa gà ta, gà thả vườn á, thì thịt nó sẽ ăn ngon hơn. Nếu mà gà công nghiệp á, thì nó sẽ không ngon nha các bạn. Tiếp theo thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình ở đây là 1 kg muối hột, hay còn gọi là muối hạt đó. Đây là 1 kg nha. Thì nếu mà con gà của mình to hơn thì các bạn phải tăng cái liều lượng muối này lên. Bởi vì hôm nay là mình hấp gà, mình hấp khô, mình không có cho nước, cho nên là nếu mà ít muối quá thì khi mình hấp gà của mình nó tiết cái nước ra, nó sẽ dễ bị cháy và nó sẽ không có chín ở từ bên trong. Rồi ở đây là một ít hành tím nè, rồi tỏi nè, rồi lá chanh, 1 quả chanh, 4 cây sả to và ớt hiểm. Cuối cùng sẽ là các gia vị nêm nếm cần thiết khác, đó là hạt nêm, muối, bột ngọt và dầu ăn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món gà hấp muối này nhé. Rồi đầu tiên thì đối với cái phần sả này mình sẽ sử dụng 2 cây sả. Bây giờ mình sẽ cắt ra, mình lấy cái phần đầu. Cái phần này thì mình sẽ cắt làm đôi. Một chút nữa mình sẽ cho vào nồi hấp ha, mình để riêng. Rồi đối với cái phần đầu sả thì các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Rồi đây ha các bạn, đây là 4 cây sả. Trong đó thì các bạn sẽ cắt ra 2 cây sả, các bạn cắt nhỏ ra như thế này. Còn lại thì về cái phần lá thì các bạn sẽ cắt khúc ra. Và đây là hai khúc sả ha. Mình cũng đập dập, một chút nữa mình sẽ đi hấp. Mình chỉ sử dụng bấy nhiêu sả thôi. Một chút nữa mình sẽ đi xay nhuyễn. Rồi đối với cái phần tỏi và hành tím thì các bạn cũng sẽ cắt nhỏ luôn. Rồi lá chanh thì các bạn sẽ sử dụng khoảng chừng 15 lá chanh ha. Mình cũng sẽ cắt nhỏ ra luôn. Rồi ha các bạn, đây là lá chanh các bạn đã sắc nhuyễn ha. Giờ mình sẽ cho ra một cái chén riêng. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi trộn trước cái phần gia vị để chúng ta ướp gà. Về cái phần lá chanh các bạn băm nhuyễn, các bạn sẽ cho vào đây một nửa còn lại để mình làm nước chấm ha các bạn. Cho vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Cho vào đây 2 muỗng cà phê dầu ăn để giúp cho gà hấp của mình nó sẽ, cái lớp da nó sẽ bóng ha, và nó không có bị khô. Rồi giờ mình trộn cái phần này để riêng. Rồi ha, đây là cái cối xay của chúng ta. Thay vì chúng ta phải băm nhuyễn rất là mất thời gian, thì bây giờ chúng ta sẽ cho hết cái phần sả nè,
Cái phần sả mình cắt nhỏ nè, mình cho vào máy xay. Với cái cách này thì sẽ giúp cho các cái nguyên liệu, các cái gia vị nó sẽ nhanh thấm vào trong gà và nó sẽ dậy cái mùi thơm hơn so với cái việc là chúng ta phải băm nhuyễn bằng dao. Tuy nhiên nếu như nhà mình không có máy xay sinh tố, không có cối xay như thế này thì các bạn chịu khó là mình băm nhuyễn các cái nguyên liệu này bằng dao cũng được nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho vào một cái thau sạch ha. Bây giờ cái phần đây là huyết gà nè, bộ lòng của gà mình để riêng nha. Bây giờ chúng ta sẽ đi ướp gia vị cho cái phần gà này. Đây là cái phần lá chanh là mình đã cho các gia vị vào ha. Mình sẽ massage cho gà. Rồi đây là cái phần mà sả, chúng ta xả, hành tím và tỏi mình đã xay nhuyễn nè, mình cho vào luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ massage cho gà ha. Mình massage khoảng chừng 10 phút, thoa đều hết, mình cho vào bên trong luôn. Rồi để giúp cho cái món gà hấp muối của mình nó dậy cái mùi thơm hơn thì các bạn sẽ cho vào đây khoảng 1 muỗng cà phê rượu trắng nha các bạn. Về cái phần rượu trắng này thì các bạn có thể cho hoặc là không cho nha. Tuy nhiên thì nếu như mà có rượu trắng thì món gà của mình nó sẽ rất là tuyệt vời, rất là ngon luôn. Các bạn hãy thử áp dụng công thức này của mình đi, bảo đảm ăn một lần là ghiền luôn á. Rồi cái phần sả này gia vị nó dư á, không sao hết, các bạn sẽ cho vào cái phần bụng gà luôn, nhét hết vào đây. Rồi ha, về cái phần đây, cái phần lòng của gà các bạn cho vào hết trong cái bụng nó luôn. Không chân gà thì một hồi mình để mình hấp bên ngoài cũng được. Rồi xong rồi đó các bạn, giờ sẽ chuẩn bị cái nồi hấp ha. Công thức của mình rất là đơn giản luôn, ai cũng có thể làm được. Rồi ha các bạn, đây là cái nồi mà mình sẽ đi hấp nè. Mình chuẩn bị một cái nồi cũng hơi to to, miễn sao mà mình cho con gà vào mà nó vừa là được ha. Rồi bây giờ mình sẽ cho hết 1 kg muối hột vào trong nồi. Mình rải đều nó ra. Rồi bây giờ mình sẽ cho sả lên, mình rải đều nó ra. Sau khi đã cho sả xong, bây giờ các bạn sẽ cho gà vào. Cho con gà vào nó gọn băng luôn. Rồi ha, để tránh trong quá trình mình hấp á, cái hơi nước nó sẽ nhiễu xuống gà, thì ở đây mình có chuẩn bị, đây là giấy bạc ha, mình bọc lên. Rồi mình sẽ cho một cái lỗ nhỏ như thế này để cho nó thoát hơi ha. Đậy nắp lại. Bây giờ mình sẽ đi hấp gà. Đầu tiên thì các bạn sẽ chỉnh ở cái mức lửa lớn nhất cho mình. Sau khi mà các bạn thấy là bắt đầu nóng lên rồi, nồi hấp bắt đầu nóng lên, thì các bạn sẽ chỉnh về cái mức lửa trung bình và các bạn sẽ hấp trong khoảng thời gian là 35 đến 40 phút. Đối với con gà mà nó to hơn của mình á, trên 1 kg thì có thể là thời gian hấp nó sẽ lâu hơn, có thể là 1 tiếng đồng hồ. Trong thời gian chúng ta hấp gà và chờ cho gà nó chín thì chúng ta sẽ đi chuẩn bị cái phần nước chấm ha. Hôm nay là mình sẽ ăn kèm với nước chấm muối ớt. Về cái công thức làm nước chấm muối ớt này thì mình cũng đã có một clip chia sẻ với các bạn rồi, nhưng mà hôm nay là mình sẽ chia sẻ lại ở trong clip này luôn ha. Bây giờ mình sẽ cho vào đây là 2 muỗng canh muối hạt, muối hột đó các bạn. Rồi cho vào đây 1 trái ớt ha. Nếu mà ăn cay hơn thì các bạn sẽ tăng cái lượng ớt lên. Cho vào đây 2 muỗng canh đường. Lượng muối bao nhiêu thì lượng đường cũng sẽ bấy nhiêu. Rồi bây giờ các bạn sẽ dùng chày và các bạn sẽ giã nhuyễn cho cái phần đường và muối này. Rồi ha, đây là đường, muối và ớt sau khi mình đã giã nhuyễn được như thế này. Thì bây giờ các bạn sẽ cho vào đây 1 quả chanh. Trái chanh này nó cũng nhỏ nha, nếu mà quả chanh to thì các bạn chỉ cần sử dụng nửa quả thôi. Chảy nước miếng, thật sự luôn. Gà mà ăn với muối ớt còn nặng chanh như thế này nữa. Mình hớt bỏ cái phần hạt này đi nha. Gà chưa chín mà ngửi cái mùi muối chanh này thôi là bắt đầu là ứa nước miếng trước rồi. Rồi bây giờ các bạn quậy cho nó tan. Và đây là cái phần lá chanh mình băm nhuyễn nè, mình để lại một nửa nè. Bây giờ thì mình cho vào luôn. Rồi mình trộn đều lên ha. Như vậy là mình đã xong cái phần nước chấm rồi đó. Nước chấm là nó quyết định đến 50% sự thành công của món ăn. Rồi sau khoảng thời gian 35 phút thôi các bạn, thì bây giờ wow, cái mùi thơm mình chưa mở nắp nữa nhưng mà nó
rất là thơm rồi đó. Bây giờ thì mình sẽ mở nắp ra để mình xem thành phẩm của mình nha. Bây giờ các bạn sẽ dùng cái gắp như thế này để các bạn mở, để tránh bị phỏng tay nha các bạn. Rất là nóng luôn á. Wow, quá thơm, thực sự rất là thơm, ngon quá các bạn ơi. Nhưng mà giờ nó còn nóng quá, mình để cho nó bớt một xíu rồi mình sẽ lấy ra đĩa nha. Thành phẩm của chúng ta đây các bạn ơi. Lúc nãy là do là mình dùng cái đầu gắp á, mình gắp gà ra cho nên là nó bị xước một miếng rồi nè, chứ gà mình hấp nó không có bị nứt da nha các bạn. Rất là ngon luôn á. Đây mình cho các bạn xem nè. Gia vị nó thấm hết trơn ha, vẫn còn nóng lắm á. Món này thì các bạn có thể là làm khi mà nhà mình có khách đó, hoặc là làm cho ông xã của mình nhâm nhi cùng với bạn bè vào dịp cuối tuần cũng rất là tuyệt vời luôn nha. Rồi đây là nước chấm nè, giờ nó còn nóng quá. Bây giờ thì mình mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với món gà hấp muối này nhé. Và nếu như các bạn cảm thấy yêu thích thì các bạn hãy cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình. Đừng quên chia sẻ cho bạn bè của mình để biết thêm công thức về món gà hấp muối này nhé. Nếu như các bạn cảm thấy ngon và hấp dẫn thì các bạn hãy comment cho mình biết để mình vui nha. Rồi chúc các bạn thành công và ngon miệng. Hẹn gặp lại. Bye bye.